easy go. Hello, xin chào các bạn. Thời gian quả thiệt là trôi rất nhanh đúng không các bạn? Chỉ mới chớp mắt một cái thôi là đã gần đến Tết rồi. Nhưng dịp Tết gần đến á, thì anh Bánh Cam News sẽ chia sẻ lại những nơi mà tại Sài Gòn có thể xem bắn pháo hoa nhé. Ok, let's go. Địa điểm đầu tiên mà anh Bánh Cam muốn chia sẻ cho các bạn á, đó chính là cầu Móng nha. Cầu Móng là một cây cầu bắc qua kênh Bến Nghé nối liền giữa quận Nhất và quận 4 của thành phố Hồ Chí Minh. Đây được coi là một trong những cây cầu cổ xưa nhất tại thành phố này. Cây cầu này á, do công ty vận chuyển hàng hải của Pháp bỏ vốn ra xây dựng vào những năm 1893-1894. Cây cầu này dài 128m, rộng 5,2m. Lề bộ hành á, thì rộng 0,5m, xây bằng thép kiên cố. Cầu làm theo kiểu vòng móng cho nên dân gian được gọi là cầu Móng nha. Trong giai đoạn thi công đại lộ Đông Tây và đường hầm sông Sài Gòn á, cầu Móng được tháo dỡ hoàn toàn. Sau khi công trình đã hoàn tất thì cầu Móng đã được lắp ghép lại theo nguyên bản và gia cố thêm phần trụ móng kèm trang bị chiếu sáng mỹ thuật. Từ phố đi bộ Nguyễn Huệ, các bạn hãy đi thêm một đoạn nữa hướng ra sông Sài Gòn thì các bạn sẽ gặp được cầu Móng nha. Thì như mình đã nói rồi, cây cầu này nối liền giữa quận Nhất và quận 4. Cây cầu này có hơn 100 năm tuổi luôn á các bạn, là một trong những địa điểm ngắm pháo hoa nổi tiếng ở Sài Gòn mà bất cứ ai tới Sài Thành đều muốn ghé qua một lần. Bạn có biết không, cây cầu này suýt tí nữa thì bị tháo dỡ rồi, là do nó quá là cũ kỹ đi, nhưng may mắn là thành phố đã đại trùng tu lại cây cầu này. Đứng ở một cây cầu có giá trị lịch sử văn hóa như thế này thì cũng không tệ chút nào đâu các bạn à. Cầu Móng vào những ngày mà bắn pháo hoa cuối năm cũng khá là đông đấy nhé. Nên các bạn hãy tranh thủ tới đây sớm, chọn cho mình một cái góc lắc thật đẹp trên cầu để dễ dàng ngắm nhìn pháo hoa nha. Bạn có thể gửi xe ở cuối đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa hoặc Phó Đức Chính nếu bạn đi từ hướng quận Nhất. Còn nếu mà các bạn đi từ hướng quận 4 á, thì hãy gửi xe ở sân bóng đá cầu Móng nha. Địa điểm thứ hai mà anh Bánh Cam muốn chia sẻ cho các bạn đó chính là phố đi bộ Nguyễn Huệ. Phố đi bộ Nguyễn Huệ không thể nào không nằm trong danh sách này được. Với đoạn đường khá dài và rộng thì nơi đây cực kỳ phù hợp cho các bạn nào đi dạo nè, chụp ảnh tự sướng trong lúc chờ pháo hoa. Với không gian thoáng đãng được trang trí một cách rực rỡ của khu phố này cho phép các bạn chiêm ngưỡng tối đa vẻ đẹp của những lớp pháo hoa bắn lên trời. Chưa kể tới việc bạn có thể xào vào bất cứ quán ăn, quán cà phê nào nếu thấy đói bụng hay khát nước, vì hai bên phố có rất nhiều hàng quán với ẩm thực đa dạng, phù hợp cho bất kỳ lựa chọn nào của bạn. Để mình tóm tắt một chút về phố đi bộ Nguyễn Huệ cho các bạn được biết nha. Nơi đây khởi thủy là một con kênh dẫn nước từ sông Sài Gòn vào thành Gia Định, còn được gọi là thành Bát Quái do Nguyễn Ánh xây dựng năm 1790. Ban đầu nó có tên là Kinh Lớn, nghĩa là con kênh to lớn, vì là con kênh trọng yếu giúp thuyền bè chạy thẳng vào thành phố. Thời Pháp thuộc, người Pháp cũng gọi là Kinh Lớn với tên tương tự trong tiếng Pháp là Grand. Người Việt đôi khi còn gọi Kinh Lớn là Kinh Chợ Vải vì nơi đây hoạt động buôn bán vải vóc khá nhộn nhịp của người Ấn Độ, còn gọi là dân Chà Và. Sau đó Kinh Lớn được đổi tên thành kênh Channer theo tên Đô đốc Channer, người ban hành quy định giới hạn địa phận thành phố này. Vì lưu lượng hàng hóa vận chuyển trở nên tấp nập nên Kinh Lớn dần dần trở nên ô nhiễm nặng, khiến cho người Pháp phải cho lắp kênh đào này lại, cùng với con đường ở hai bên bờ để trở thành đại lộ rộng lớn mang tên đại lộ Channer vào năm 1887. Tuy nhiên, người Sài Gòn khi đó lại thường gọi bằng cái tên dân gian là đường Kinh Lắp, nghĩa là con kênh bị lấp đất. Đến năm 1956, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đổi tên con đường này lại thành đại lộ Nguyễn Huệ và được sử dụng cho đến ngày nay. Địa điểm thứ ba đó chính là đường Hàm Nghi quận Nhất. Nếu Nguyễn Huệ quá đông so với bạn thì bạn cũng có thể chuyển qua đường Hàm Nghi, một con đường lớn khác chẳng thua kém gì Nguyễn Huệ ở quận Nhất đâu. Cũng như phố đi bộ, con đường Hàm Nghi được trang bị khá nhiều âm thanh đèn điện để tạo nên không gian Tết nhất có thể. Bạn hoàn toàn có thể tới đây cùng gia đình, bạn bè để thưởng thức không khí nhộn nhịp tưng bừng cho tới khi pháo hoa bắn lên. Trước khi tới đây, bạn nên tìm hiểu kỹ một chút khu vực có thể gửi xe nhé. Vì trong ngày bắn pháo hoa, các cung đường quanh Hàm Nghi như Tôn Đức Đạm, Hồ Tùng Mậu, Tôn Đức Thắng sẽ cấm xe lưu thông đấy. Trong trường hợp bạn tới Sài Gòn du lịch thì tốt nhất là bạn nên đặt phòng khách sạn ở gần khu vực này nha, cả Hàm Nghi và Nguyễn Huệ nhé. Địa điểm thứ tư đó chính là cầu Khánh Hội quận 4.
Nếu không muốn đứng ở cầu Móng thì hãy chịu khó đi thêm một lúc nữa sang hẳn phía bên quận 4, bạn có thể ngắm pháo hoa trên cầu Khánh Hội, nằm cạnh bến Nhà Rồng. Đây là cây cầu quay độc nhất Sài Gòn, được xây từ năm 1904. Cầu Khánh Hội gắn liền với lịch sử phát triển và xây dựng của thành phố trẻ trung năng động này. Vị trí của cầu Khánh Hội khá thoáng, không có nhiều tòa nhà cao tầng xung quanh, khá thuận lợi cho việc ngắm pháo hoa cuối năm của bạn. Kiến trúc công uốn lượn của cây cầu cũng cho phép bạn chọn được nhiều góc đứng đẹp để ngắm nhìn cũng như lưu lại những khoảnh khắc giao thừa bằng máy ảnh. Địa điểm thứ 5 đó chính là cầu Thủ Thiêm, nối liền quận 2 và quận Bình Thạnh. Cầu Thủ Thiêm là cây cầu nối hai bờ sông Sài Gòn, nối liền quận 2 và quận Bình Thạnh. Vị trí của cây cầu không quá xa so với trung tâm thành phố. Từ đây bạn có thể phóng tầm mắt xa để ngắm nhìn Sài Gòn cũng như tòa nhà Bitexco cao chót vót phía xa. Chưa kể trong lúc chờ đợi pháo hoa, bạn có thể ngắm nhìn đường cong uốn lượn của sông Sài Gòn rực rỡ ánh đèn mỗi dịp Tết đến xuân về. Công bằng mà nói thì đứng ở cầu Thủ Thiêm quả là hợp lý phải không các bạn? Vì có thể ngắm pháo hoa một cách rất là rõ nét. Địa điểm thứ 6 đó chính là cầu Phú Mỹ, nối liền quận 7 và quận 2. Cầu Phú Mỹ là cây cầu giăng lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh, bắc qua sông Sài Gòn nối quận 2 và quận 7, thuộc đường vành đai ngoài của thành phố Hồ Chí Minh. Các bạn có biết không, cây cầu này là cây cầu dây văng có 6 làn xe luôn, kết nối khu đô thị mới Thủ Thiêm và khu đô thị Phú Mỹ, nối quận 7 với quận 2 và quận 9 luôn. Cầu cũng giúp việc lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn từ miền Bắc và đi miền Trung, rồi đi đồng bằng sông Cửu Long, đi qua địa phận thành phố Hồ Chí Minh được rút ngắn nha. Cho nên các bạn hãy tìm tới cái cầu dây văng đầu tiên của Sài Gòn này nha, cây cầu mang tên Phú Mỹ, để xem pháo hoa vào những ngày cuối năm. Cây cầu này lúc nào cũng dài và cũng lung linh ánh đèn để nối liền quận 7 và quận 2 các bạn. Và địa điểm cuối cùng mà anh Bánh Ca muốn giới thiệu cho các bạn đó chính là đài quan sát của tòa nhà Bitexco. Nằm trên tầng 49 của Bitexco, đài quan sát đầu tiên của Việt Nam luôn là điểm đến được nhiều người thích thú và tò mò. Độ cao 178m của đài quan sát cho phép bạn ngắm nhìn được toàn cảnh của thành phố Hồ Chí Minh. Chưa kể với những ống kính viễn vọng được trang bị đầy đủ, ở đây bạn có thể quan sát tỉ mỉ nhiều góc khác nhau của Sài Gòn. Đứng đây mà ngắm pháo hoa thì quả nhiên là tuyệt vời rồi. Bạn có thể tới đây ngắm nhìn với giá 200.000 một người. Xe có thể gửi dưới tầng hầm của tòa nhà nha. Địa chỉ của tòa nhà đó chính là tầng 49 tòa nhà Bitexco, số 2 đường Hải Triều, phường Bến Nghé, quận Nhất. Và đây là phần tin cuối cùng của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu yêu thích chương trình, mong các bạn hãy bỏ ra một chút thời gian để like, share và đăng ký kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bản tin tiếp theo.